Quý vị và các bạn thân mến, hôm nay tôi sẽ hát cho mọi người nghe bài hát rất nổi tiếng của nhạc sĩ Thanh Bình, bài hát có tên gọi Tình Lỡ. Trước khi hát bài này, mời quý vị và các bạn cùng nghe qua cuộc đời của nhạc sĩ tài hoa và bạc mệnh này nhé. Hiện nay nhạc sĩ đã qua đời. Nhạc sĩ Thanh Bình mất tại nhà riêng vào 4 giờ sáng ngày 23 tháng 5, thọ 82 tuổi. Gia cảnh nghèo, lại không có con cái kề bên. Chuyện hậu sự của ông nhờ vào người thân và những tấm lòng hảo tâm. Ca sĩ Ánh Tuyết kể, sáng ngày 23 tháng 5, mấy người cháu của nhạc sĩ Thanh Bình gọi điện cho chị, nghẹn ngào thông báo ông bị ngã trong đêm rồi sau đó liệm dần, dù người nhà đã kịp thời sơ cứu và gọi xe cứu thương, nhưng nhạc sĩ vẫn không qua khỏi. Ông ra đi vào 4 giờ sáng và không thực hiện được mong mỏi lớn là chờ đến ngày con gái ra tù. Ca sĩ Ánh Tuyết ngậm ngùi chia sẻ, mấy hôm trước đi công tác ở Vũng Tàu về, chị ghé sang biếu ông 500 ngàn. Nhạc sĩ rất mừng, không phải vì được cho tiền mà vì có người nhớ đến ông. Vừa có khán giả ở Mỹ gửi về cho tôi 200 đô để nhờ biếu nhạc sĩ Thanh Bình. Tôi chưa kịp mang sang thì ông đã mất rồi. Ông sống cùng mấy người cháu, gia cảnh khó khăn nên tôi gom góp được gần 10 triệu đồng của khán giả nhờ gửi để ông lo kịp hậu sự. Ca sĩ Ánh Tuyết cho biết, cuối năm 2013, vì thương xót hoàn cảnh của nhạc sĩ tài hoa và số phận bất hạnh, ca sĩ Ánh Tuyết từng tổ chức đêm nhạc để quyên tiền, lập sổ tiết kiệm giúp đỡ nhạc sĩ Thanh Bình. Đêm nhạc có sự tham gia của các ca sĩ như Quý Bình, Đức Tuấn, Vân Khánh, Thủy Long, Tấn Dạo, Duy Hưng và nhiều ca sĩ khác. Đêm đó quyên được hơn 60 triệu đồng, cộng với nhiều nguồn tiền hỗ trợ từ khán giả. Ca sĩ Ánh Tuyết đã lập được cho ông được sổ tiết kiệm 230 triệu đồng. Giờ ông đã qua đời, người thân bàn nhau để lại cuốn sổ tiết kiệm này trao lại cho con gái ông. Hiện nay con gái ông đang phải chịu án trong tù. Vừa qua, khi về nước để thực hiện live show, danh ca Khánh Ly đã dành thời gian đến thăm nhạc sĩ Thanh Bình, tác giả của tuyệt phẩm Tình Lỡ. Họ mừng mừng tuổi tuổi sau hàng chục năm xa cách. Nữ danh ca xúc động: "Anh ơi, em vẫn là em của anh, nhưng ngày đầu tiên được hát ca khúc Tình Lỡ mà thôi." Khánh Ly cũng không thể ngờ rằng đây là lần cuối cùng bà hội ngộ với người xưa. Tình Lỡ, một bản tình ca bất hủ, đã được nhiều thế hệ ca sĩ trong nước cũng như hải ngoại thể hiện thành công ca khúc này. Bây giờ mời quý vị và các bạn nghe Ánh Sao hát bài hát Tình Lỡ của nhạc sĩ Thanh Bình nhé. Cảm ơn mọi người. Tôi rồi còn chi đâu anh ơi, có còn lại chăng dư âm thôi cho cơn thương đau. Yêu sâu chua cay, mẹ nào bằng mẹ thương đau đây. Hỡi người bỏ ta trong cơn say, phương trời mình đi xa thêm xa, nghe vàng mùa thu sau lưng. Lệ mở mẹ dư âm dương.
một vầng trăng lớn đã thôi không theo nhau, cuộc tình đã lỡ với bao nhiêu thương đau, hết rồi thôi đã không còn gì thật rồi, chỉ còn hiu hắt cơn sầu khôn nguôi. Con đường mình đi sao trong gai, bước vào đợi nhau qua chua cay. Anh ơi sao đắng môi, thôi đành vui sầu tâm tâm tư thôi. Hết rồi còn chi đâu anh ơi, hết rồi còn chi đâu anh ơi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.